cơ bản thì ví dụ như anh vẽ cái khối tấm chuẩn đi, anh vẽ tấm 300 600 này, anh bút nó lên 17 ly, anh group nó lại thì ở đây anh xoay kiểu nào cũng được, anh xoay đa giác, đa hình, đa dạng gì cũng được đó, anh xoay kiểu gì cũng được. Nhưng mà nếu mà khi anh vẽ như thế này, anh vẽ như vậy, anh vẽ trên cái chỗ mà góc nó này đó, anh vẽ như thế này, anh bút lên 17 ly đi, anh group nó lại thì khối nó đâu đúng, nó đâu phải tấm, nó lại gì chứ. Đây mình add label, netting đó, thì có thể tấm này nó khi mà mình vẽ thì nó đúng, nhưng mà có thể khi mà trong trường hợp mà mình bút thì cái cạnh này có thể nó bị sai đâu đó, thì nó cũng sẽ không được, nó không an toàn. Tốt nhất là mình cứ vẽ rào ở khối nè, nó như vậy là không nên vẽ theo cách này, mình nên dùng theo cách này cho nó yên tâm đó. Còn về nguyên lý cơ bản thì mình hai cái mặt phẳng lớn nhất, mặt phẳng này và mặt phẳng này là lớn nhất nè đó, thì nó phải đồng dạng, tức là đồng dạng là nó giống y như nhau, nó có thể ở trong này nó có cắt cái kiểu gì cũng được, cắt cái kiểu gì cũng được đấy, cắt như thế này cũng được, nhưng mà nó phải đồng dạng. Đó là cái thứ nhất ha, cái điều kiện thứ nhất là hai mặt phẳng lớn nhất phải đồng dạng. Cái điều kiện thứ hai là các cái mặt phẳng nối giữa hai cái mặt phẳng lớn nhất này nó phải vuông góc đó, nó vuông góc của hai mặt phẳng này đó thì nó mới được. Ctrl G ha đó, chứ còn nếu mà nó bị vát xéo hay là gì đó, giả sử như ở đây nè, cái này vô vát xéo như thế này thì nó không được. Nguyên nhân là sao? Nguyên nhân á, là hai mặt phẳng lớn nhất này nè nó không đồng dạng. Thứ nhất là nó không đồng dạng, cái trên bự cái dưới nhỏ. Cái thứ nhì nữa là cái mặt phẳng mà nối giữa hai mặt phẳng lớn nè nó không vuông góc, nó 45 độ rồi thì nó không được, tuyệt đối không được vẽ như thế này đó. Thì có một số trường hợp nó như vậy đó, thằng này giả sử như đó nó vô đây là 17 đi đó, hai thằng lớn đi, hai thằng này 17 ly, Ctrl G này nó ra 17 đó, thằng này cũng ra 17 đó, thì thằng này á, nó hai mặt phẳng này nó đồng dạng với nhau, hai mặt phẳng lớn nhất nè nó bằng nhau á, nhưng mà cái mặt phẳng mà nối giữa hai mặt phẳng lớn này nó không vuông góc, thì cái này nó cho kết quả sai này, sai ha đó. Còn cái này là nó không tính đó. Giờ mình thử mình add label vào mình biết nè, add vô nè, này lật lên nè đó, này không được, bấm đỏ không được nè, đỏ nè, cái này sao, cái này được, nhưng mà sao, nhưng mà kết quả của nó sẽ bị sai đó. Giờ mình netting thử biết liền. Chỗ này là tấm số 4 này đúng không, mình coi kích thước của nó nè, 333 1131 đó. Thì mình coi thống kê này, tấm số 4 này 333 111, nhưng mà nó không đúng. Nếu mà tấm làm như vậy nó vào sản xuất là mình đâu sản xuất được tấm này đâu. Nếu mà làm như vậy cái tấm này của mình nó phải là bự hơn thì nó mới cắt xéo về được. Nên chú ý nha, mình có một cái kiên quyết, thứ nhất là mình vẽ cái tấm chuẩn, rồi mình muốn xoay kiểu nào mình xoay, chứ mình không nên vẽ trên cái mặt phẳng nó như thế này rồi mình bút lên là tuyệt đối không được. Cái thứ hai đó là hai mặt phẳng lớn nhất, nè nó phải đồng dạng, và những cái mặt phẳng mà nối giữa hai cái mặt phẳng lớn nhất này nó phải vuông góc. Đó là quy định cơ bản về cách vẽ cái tấm cho nó đúng.